gái gửi ra cái. Anh qua tỉnh nào anh Đông ơi? Lúc nào anh qua? Cái gì em? Ý em bảo là anh lúc nào qua ý cho em gửi nhờ cái đồng hồ. Bài làm tóc giả thế cho Trang bộ. 3 bộ Trang ơi. Nay đỡ mụn chưa Trang ơi? Đỡ mụn chưa? Chị bày cho cách này nè. Này không được chơi em. Không anh ơi, hôm nay chủ nhật được nghỉ anh ơi. Ngon. Cho Trang bộ bên nhà. Lấy không em? Qua đây chị cho. Nghĩ cái đi chơi luôn. Ừ em. Không có việc gì nữa, đi chơi bé còi bé con ơi. Đạt ngon. Ăn chưa mà ngon anh Đạt. Kiếm được ai luôn chưa chị? Kiếm làm gì em? Bố chị cũng ở bên Nhật mà. Em đã được đâu. Chị hết rồi bé Trang này. Không phải là hết mà cũng là sạch rồi. Tháng vừa rồi bao nhiêu lá Trang rồi? Ừ, ba em bé con nha. Có gì nói chuyện sau nha. Chị nhờ chị gái gửi bột rửa mặt em ơi. Chị rửa mặt bằng bột rửa mặt ý. Chị nhờ chị gái đưa qua. Nhưng mà chị thấy không được. Nói chung thì mặt nó mịn với lại là nó tốt lắm, kiểu như không được.